Cũng để những người vọc vạch người ta vào tự làm, người biết được cái iPad bên trong nội tạng như thế nào. Cái này ở nước ngoài thì nó cũng lâu rồi mà Việt Nam mình mới làm. Em làm nhiều mà. Kênh ở công ty cũng nhiều người xem lắm. Cái này em cẩn thận của cáp 3G này, nguy hiểm lắm á.